Dỗ tổ Hùng Vương đi một ngày luôn. Đi một ngày dỗ tổ Hùng Vương vui quá khách hàng ơi. Nghe đồn sáng giờ Hoàng Pino bán đắt lắm luôn nè mọi người ơi. Vô lựa đèn đi cậu. Lựa thêm một cây nữa đi. Bây giờ chúng em chuẩn bị đi nữa. Dỗ tổ Hùng Vương mà chương trình còn dài và còn tươi xanh lắm, giờ tới khuya luôn. Mai nữa. Mai tôi ốp luôn á. Mai cậu ở nhà bán đàn đi nha. Mai tôi đi Côn Đảo rồi. Giờ tôi vô tôi dọn đồ đây. Chương trình tiếp nối.